Ok, English 7, Unit 5, Close 2. Chúng ta sẽ đọc video về Close 2, bài số 5, Food the Ring. Ôn lại từ mới nhé. Beet, beef, bitter, broth, delicious, eel, flour, fold, fragrant, green tea, ham, noodles, omelette, pancake, pepper, pork, pour, recipe, salt, salty, sandwich, sauce, sausage, serve, shrimp, slice, soup, sour, spicy, spring rolls, sweet, sweet soup, tasty, tofu, tuna, turmeric, warm, Chúng học các em xem video làm phở. Ăn trước rồi học sau. Hi everyone, it's Helen here. Today I will be cooking phở. Phở is the most famous Vietnamese noodle soup in the world. Every phở house has its own secret. But today I will share with you my homemade method of cooking phở. The final product will look something like this. Let's get started. Firstly, we will place the beef bones in a pot filled with water and bring to boil over high heat. After boiling for about 5 to 10 minutes, you will see the impurities rise to the top. Then dump out the whole pot and rinse the bones well under running water. Đun trong 5 phút, đổ This nước is a đi. very important step to keep the broth clear, and it will save your time skimming up the scum later. Don't worry about losing the flavor because during the first 5 to 10 minutes, you will only get the badness of the bones. After that, place the bone into a large pot filled with 5 liters of water. Make sure the pot is clean because you don't want anything to contaminate the broth. Then add a tablespoon of salt, a tablespoon of sugar, and 1 peeled onion. The onion will help to keep the broth clear and also add more flavor to the pot. Also add in the beef and bring to boil.
Then lower the heat to medium and cook for about 1 to 2 hours. Do not cover the pot and occasionally skim off the scum and the fat. To create the amazing aroma of pho, you're gonna need 2 pieces of ginger about the size of your tạo thumb, mùi đấy. 3 star anise, Rồi 2 cinnamon sticks, 2 to 3 black cardamom, and 1 onion. So easy to remember, right? PHO pho. You can use more spices, but those are the most basics to create the pho aroma. cắt gừng We're gonna cut the ginger into slices and the onion into halves. Next, to bring out the aroma in these elements, we're gonna grill them directly on the stove. If you're a Westerner, I hope you're not freaking out when you see this. But yeah, this is really what we Vietnamese do to bring out the flavor of the spices. We grill them open flame until they are charred. You can also grill them in the oven, but I just feel it more fragrant this way. Now open the window and spread this amazing pho aroma to the neighbors. Sometimes I also use extra coriander roots. So I'm gonna stuff all the small items into a large tea bag. These tea bags are very cheap and it's disposable, so very convenient. Xong rồi You thịt can cho vào trong also túi. wrap them in a cheesecloth or anything to make sure that it's not fall out. Then peel the onion and scrape up the charred part. You can also use shallots instead of onions. Make sure you clean off all the black parts, otherwise it's gonna make your broth turn dark and that is not what you want. And add all of these to the pot. It smells so amazing right now. What we aim for is a very clear broth, but amazingly fragrant and flavorful. Depending on the cut of the beef, it might take about 1 to 2 hours to cook. When it's cooked, soak the beef in a bowl of cold water for about 10 minutes. This is to prevent the meat from turning dark and drying up. Also remove the onions because you don't want them to break and make the broth less clear. Then add seasoning powder, salt, sugar, fish sauce to your taste. Then drain the beef and slice thinly into bite-sized pieces. Meanwhile, we will continue to cook the broth for a few more hours. Traditional pho can be cooked overnight. But if you don't have much time, 2 to 3 hours should be okay. Also slice some fresh raw beef thinly if you like. For the garnishes, we're gonna slice onion into paper-thin slices. Then soak in a bowl of ice cold water to reduce the strong smell and make it more crunch. For the spring onion, I'm gonna detach the white and the green part and then chop up the green part. Pho in Hanoi is only garnished with onions and spring onions. But in other parts of Vietnam, like in the central or in the south, you will see a garnish platter, which includes Asian Thai basils and sawtooth herbs. And also bean sprout, which is blanched in hot water for about 10 seconds. So blanch the bean sprouts and drain, and then wash the vegetables. And also the next step we're gonna do is to cook the noodles. If you use dry noodle like I do, soak them in cold water to let them soften a bit. Then blanch them in boiling water. You can do this for each bowl or boil all the noodles at one time. After that, wash it under cold water and then hot water. That way the noodle will stay separated and do not clump. To assemble the dish, fill the bowl 1/3 full of noodles and then place on your beef slices, the onions, and some black peppers. Pour the hot sauce over and serve. To each pho, sweeten a small lime wedge. Add in bean sprout, your favorite herbs, some hoisin sauce or sriracha if you prefer, and then have a sip. I hope you will like the recipe and thank you for watching. Bye bye!
Ok, unify. Exercise 1. Countable noun and uncountable noun. Cái này là chúng ta hãy cho biết đâu là danh từ đếm được, đâu là danh từ không đếm được. Cái này chúng ta trên lớp biết rồi. Danh từ không đếm được gồm một danh từ dạng khối, dạng hạt, dạng khí, dạng lỏng, danh từ trừu tượng, phải không? Còn lại là danh từ đếm được. For uncountable noun, we can use phrase like bottle of. Đối với những danh từ không đếm được, chúng ta có thể dùng bottle of, chai đựng. Ví dụ như là cúc nhoi, dầu ăn. Ngoài ra, ví dụ như bottle of water, bottle of wine, a pitch of, một mẫu, pitch of, một mẫu, a bar of, một thanh, a glass of, một ly, a kilo of, cân, kilogram, grams, a bag of, túi. Đây, countable, egg, trứng, two egg. Số ít sang số nhiều thì đã cho các bạn quy tắc rồi đấy, 4 quy tắc, 5 quy tắc. Uncountable nouns, water, rice. Ở đây chúng ta sẽ gặp lại trường hợp dùng ân, some, any. Ân đi với danh từ đếm được số ít, nghĩa là một cái gì đó. Some, một số, vài, đi với cả danh từ đếm được, vẫn danh từ không đếm được. Any dùng cho câu hỏi và câu phủ định, không có hoặc có hay không. Dùng cả với câu có danh từ đếm được lẫn danh từ không đếm được. There is an egg, there are some egg, số ít và số nhiều. There isn't an egg, is there egg. Đây là câu này dùng từ ân, ví dụ vậy. Số nhiều, there are some egg, there are any, phủ định any, are there any, có hay không. Tương tự như vậy, meal không đếm được thì ta dùng từ some, một vài, một số. Phủ định cũng dùng any, isn't any meal. Câu hỏi cũng dùng any. Which of the following nouns are countable, which are uncountable? Which phrase can you use with uncountable noun? Bạn sử dụng từ điển giúp đỡ xem cái nào là không đếm được, cái nào đếm được. Spinach, rau chân vịt. Banana, thành từng quả một rồi đúng không? Red, thành từ dạng khối đúng không? Beef, thành từ dạng khối đúng không? Pepper, danh từ dạng hạt. Apple, từng quả một. Pork, thịt lợn, danh từ dạng khối. Turmeric, người ta nghiền ra, danh từ dạng hạt.
spinach, rau chân vịt, các loại rau là danh từ không đếm được. Chỉ có cabbage, củ, liên quan đến củ thì đếm được, còn lại rau lá là không đếm được. Banana, chuối đếm được. Dạng khối không đếm được. Dạng khối không đếm được. Dạng hạt không đếm được. Dạng quả đếm được. Dạng khối không đếm được. Dạng hạt nhỏ li ti không đếm được. Đấy, đơn giản. Game bỏ đi. Fill the blank with some an or any. Let's have dinner. Good idea. Is there rice? Oh, there isn't, but there noodle. Okay, let's have noodle with beef or pork. The problem. What is it? There isn't beef or pork left. Oh, I have cheese sandwich and apple in my bag. Oh, that's not enough for both of us phòng. Như thầy đã nói rồi. Nào, câu này đưa dấu hỏi. Dấu hỏi thì bao giờ trong đếm được hay không đếm được cũng dùng any. Câu số 2. Yeah, đây là câu khẳng định. Câu khẳng định ở đây thì đối với danh từ đếm được thì yeah thì có thể là one bỏ ra, thì 2, 3, 4, 5 đếm được, dùng số đếm. Nhưng mà ở đây nó không cho số đếm thì chúng ta dùng some đi với cả danh từ đếm được lẫn không đếm được. Trong câu khẳng định cái nghĩa là một vài, một số. Đây cũng thế. Some beef. Câu số 4. There isn't. Isn't là câu phủ định chưa? Any. Số 5. Câu khẳng định. Câu này có từ cheese sandwich, một cái bánh là một quả táo. Rồi, táo này số ít. Sandwich số ít. Danh từ số ít, bắt đầu phụ âm thì bắt đầu nguyên âm thì ân. Đây. Xong phần câu hỏi với danh từ đếm được, không đếm được. How many plural các thuần nào? How many dùng đến câu hỏi với danh từ đếm được nhưng luôn ở dạng danh từ số nhiều. Ví dụ như how many eggs do we have? How much đi với danh từ không đếm được. Ví dụ how much milk do you need? Mời các bạn điền với how many, how much. Thì how many đi với danh từ số nhiều.
Cứ nhìn danh từ nào có S đưa vào. Apple, banana, sandwich cheese. Okay. Tiếp tục điền how much, how many. Ý câu này là bạn uống bao nhiêu nước. Nước là danh từ không đếm được. Hỏi là gì? How much water do you drink every day? Rice, danh từ dạng hạt cũng không đếm được. Hỏi how much, bạn ăn bao nhiêu cơm cho bữa tối. Vegetable, eat every day. Rau, bạn ăn bao nhiêu rau ngày. Apple, how many.